thói quen khiến cho bạn nghèo vĩnh viễn không bao giờ ngóc đầu lên được. Thứ nhất là than vãn, càng than thì càng đen như là từ lò than mới ra. Bạn than lương tôi thấp quá, thì lương càng ngày càng thấp hơn. Bạn than cuộc đời tôi nghèo khổ cực, thì càng ngày càng nghèo khổ cực hơn. Cách hóa giải là bạn ngừng than vãn, và bạn xem là bên cạnh mình có những người bạn nào đang than thì cách ly luôn. Cách ly giống như cách ly Covid vậy đó, mới bảo vệ được bản thân mình. Thứ hai là đổ lỗi. Tại sao ai càng đổ lỗi thì lại càng nghèo và túng thiếu? Bạn không khỏe mạnh là do ai? Bạn không hạnh phúc là do ai? Bạn không kiếm được tiền là do ai? Người khác thì kiếm tiền, còn bạn thì tiêu, bảo sao không nghèo? Người khác thì đi làm còn bạn thì đi chơi, hỏi ai nhiều tiền hơn? Người khác thì học tập phát triển bản thân hàng đêm, còn bạn thì đi chơi, tiêu tiền, đi nhậu hàng đêm. Người khác thì tập trung trao giá trị giúp đỡ mọi người, còn bạn thì suốt ngày đi nói xấu, chỉ trích, chê bai, phán xét người khác. Hỏi xem ai là người được trân trọng, yêu quý và được thưởng nhiều hơn.